Nên kỳ ngồi thiền tới, quý vị thử ngồi như vậy coi. Là ngồi như thế nào để thấy rằng ngồi là chỉ để ngồi thôi, không có cái mục đích gì khác. Ngồi không phải là để làm cái gì hết. Trong đó có cái chuyện giác ngộ thành Phật. Không cần giác ngộ, không cần thành Phật, chỉ cần ngồi đó thôi. Nhưng mà phải ngồi như thế nào để trong khi ngồi mình có tự do. Mình có tự do, mình có mặt thật sự đó. Mình không có bị quá khứ lôi kéo, mình không bị tương lai lôi kéo, mình không có bị phiền não, ganh tị, giận hờn lôi kéo. Ngồi như một con người tự do. Làm được không? Với cái thân của mình, với cái tâm của mình ngồi như một con người tự do. Tôi có một sư cô học trò ngày xưa bị bác bỏ vào trong tù. Và ban đêm sư cô, khi mà tắt đèn, sư cô ngồi thiền, ngồi ở trong tu. Sư cô này theo học của tôi từ hồi còn đi học trung học. Sau đó qua Mỹ học trường đại học Bloomington, mà mình ở Bloomington, học về Anh ngữ, tốt nghiệp về Anh ngữ. Sau đó về Việt Nam mà xuất gia. Và trong cái thời gian mà tranh đấu cho hòa bình, cho nhân quyền thì sư cô bị bắt. Nó bắt ở trong tù. Và bữa ngày ngồi thiền thì những người cai tù họ không thích. Tại vì họ thấy rằng mình ngồi bất động ở trong cái phòng giam của mình có vẻ như là thách thức họ. Cho nên sư cô đợi tới tắt đèn rồi sư cô ngồi thiền, ngồi như một con người tự do. Trên phương diện hình thức thì đang bị tù đày, nhưng mà trong nội dung có thể ngồi tự do. Và khi mà ngồi như vậy thì những cái chấn song hay là những cái cánh cửa nó không còn nữa. Mình ngồi mình tiếp xúc với vũ trụ thanh thản, với những mầu nhiệm đó. Còn có nhiều tự do hơn những người khác, những người đang giam hãm mình, những người cai tù, những người cảnh sát, những công an. Họ giam mình nhưng mà chưa chắc họ có tự do bằng mình. Và sư cô đi thiền hành ở trong phòng. Cái phòng rất là nhỏ, đi được chừng 7-8 bước là phải xoay trở lại. Nhưng mà vẫn đi được, tại vì đi như vậy mới giữ được cho mình đừng có mất trí, đừng có. Thì ngồi và đi ở trong đó nó làm cho cô có thể có không gian ở trong lòng. Và sư cô đã dạy cho những người ở trong tù đó, những cái người nhốt ở trong cùng một phòng đó, cái cách ngồi, thở và đi để cho họ bớt khổ. Thành ra trong cái hoàn cảnh đó mà người ta cũng làm công việc của một vị giáo thọ được. Rất là hay. Đó là sự cô Trí Hải.
Thành ra đây cái thiền đường của mình đẹp quá chừng là mình ngồi không có hạnh phúc, mà rất là uổng. Thiền đường Trăng Rằm này cũng đẹp, thiền đường Nước Tĩnh trên kia cũng đẹp, thiền đường Cam Lộ Sa Mạc cũng rất là đẹp. Thiền đường Thánh Mẫu Maya ở Sơn Hà cũng đẹp. Sương là người thiết kế cái thiền đường đó. Thiền đường Thánh Mẫu Maya ở Sơn Hà. Mình có thiền đường. Thiền đường để làm gì? Thiền đường để ngồi. Có phải thiền đường làm ra để ngồi phải không? Ngồi để làm gì? Không có làm gì hết. Ngồi là cái ultimate aim, là cái mục đích cuối cùng. Ngồi giữa gió xuân. Vì vậy cho nên ngồi ở thiền đường Cam Lộ cũng vậy, mà Hội Ngàn Sao cũng vậy, mà Nước Tĩnh cũng vậy, mà Thánh Mẫu Maya cũng vậy. Mình phải ngồi như thế nào để trong khi ngồi có hạnh phúc? Phải ngồi như một con người tự do, phải buông bỏ hết, đừng có đi kiếm một cái gì nữa hết. No more longing, no more searching. Mình có đủ để hạnh phúc rồi. Tại vì pháp môn của mình ở Làng Mai là đã về, đã tới. Mà khi mình về được, tới được giây phút hiện tại rồi, tất cả đều có đó, không cần phải đi tìm nữa. Vì cho trong khi ngồi thì mình có hơi thở, mình có hình hài của mình có tâm của mình. Đem tâm trở về với thân, đem thân trở về với tâm. Thân và tâm là hai khía cạnh của một thực tại. Lấy tâm ra khỏi thân thì thân chết, mà lấy thân ra khỏi tâm thì tâm cũng chết. Kỳ trước mình học sắc thân và danh thân nữa. Namakaya và Rupakaya là hai cái nó ở với nhau. Lấy Rupa ra thì Nama không còn, lấy Nama ra thì Rupa không còn, lấy danh ra thì sắc không còn, lấy sắc ra thì danh không còn. Vì vậy cho nên thân và tâm là hai mặt của một thực tại. Đừng có nghĩ rằng cái này có thể có được nếu không có cái kia. Thì khi mình ngồi, mình phải để cho cái thân của mình nó có tâm, và cái tâm mình nó có thân. The mindful body and the embodied mind. Mindful body tức là cái hình hài có ý thức, và embodied mind tức là cái tâm có thân. Cái thân cũng như cái software nó có cái hardware. Cái software mà không có hardware thì không có cái phần mềm, mà không có cái phần cứng thì không có biểu hiện được. Vì vậy cho nên sử dụng hơi thở, đem thân với tâm hợp nhất lại, đem thân về với tâm, tâm về với thân, có mặt trong giây phút hiện tại, buông bỏ hết, có tự do để tiếp xúc với những nhiệm màu của vũ trụ, với dòng ngân hà màu nhiệm đang vận chuyển. Trong tôi có một ngọn hùng phong đến vươn cao trời mây khói. Trong tôi có một tinh hà chuyển vận âm thầm muôn triệu tinh cầu sáng chói. Phải thấy như vậy. Và ngồi như vậy tức là đang làm phép lạ, đang ôm lấy thời gian vô cùng và không gian vô biên. Và ngồi như vậy có thể ngồi được. Ngồi
Dầu cho mình có 15 phút hay là 30 phút hay là 45 phút cũng vậy. Mình phải lợi dụng, mình phải thưởng thức từng giây từng phút. Có mấy người được ngồi như vậy. Trên đời có bao nhiêu người được ngồi như vậy. Bữa sáng được ngồi, bữa tối được ngồi. Và ngoài ra còn có những giờ khác cũng có thể ngồi như vậy được. Ngồi ăn cơm, ngồi pháp thoại, ngồi thiền trà, ngồi làm cái hạnh phúc. Tĩnh tọa, an tọa, lạc tọa. An khi thở, lạc khi ngồi. An là thở, lạc là ngồi. Đó là một cái nghệ thuật. Ngồi là nghệ thuật. Cái thất ở trên thông thường gọi là thất ngồi yên. Ngồi yên là một hạnh phúc rất là lớn. Có một lần có mấy trăm thầy tới thăm Bụt. Tới lúc 9 giờ tối, thầy Xá Lợi Phật cho họ vô ngồi chung với Bụt. Ngồi chung với Bụt là một hạnh phúc. Từ ngày xưa đôi khi phải đi cả tháng mới tới cái chỗ Bụt ở. Mà chưa chắc tới đó đã có Bụt ở đó. Tại vì không có telephone, đâu biết trước được Ngài sẽ đi đâu. Cho nên gặp Bụt, ngồi chung với Bụt, thầy trò ngồi với nhau là hạnh phúc lắm. Thì cái bữa đó là may là mấy trăm thầy tới từ xa. Thầy Xá Lợi Phật sắp đặt để cho được vô ngồi với Bụt. Ngồi từ 9 giờ tối. Ngồi tới 12 giờ khuya. Ngồi yên như vậy thôi. Thế A Nan nhẹ nhẹ tới nói với Bụt: Bạch Đức Thế Tôn, 12 giờ khuya rồi, Ngài có muốn dạy các thầy cái gì không? Bụt ngồi, tiếp tục ngồi, không nói gì hết. Thế A Nan tới về cái chỗ ngồi xuống. Rồi lúc 2 giờ khuya, thầy A Nan đứng dậy, nhẹ nhàng bước tới, nói nhỏ trong tai Bụt: Bạch thầy, 2 giờ khuya rồi, Ngài có muốn dạy gì thì Ngài dạy đi. Bụt ngồi yên. Thầy A Nan trở lui ngồi xuống cho tới 5 giờ khuya, 5 giờ sáng. 5 giờ sáng thầy A Nan đứng dậy, đi nhẹ nhẹ từng bước tới. Bạch Đức Thế Tôn, 5 giờ sáng rồi, Ngài muốn dạy gì thì Ngài dạy, Ngài muốn nói gì thì Ngài nói. Lúc đó Bụt mới nhìn thầy A Nan. Bụt hỏi thầy A Nan: Thầy muốn tôi nói cái gì đó? Thầy trò ngồi với nhau như vậy chưa đủ sao? Chưa đủ hạnh phúc thôi sao? Còn nói gì nữa? Đó là câu chuyện rất là hay. Ngồi nhưng ngồi giữa gió xuân, thầy trò mà ngồi với nhau là hạnh phúc rồi. Mà phải biết ngồi, phải có khả năng ngồi, phải có khả năng hạnh phúc trong khi ngồi. Và khi mình có khả năng ngồi như vậy rồi thì mình ngồi ở đâu cũng được. Mình ngồi ở phi trường cũng được, mình ngồi ở nhà ga cũng được, mình ngồi ở bờ sông cũng được, và mình ngồi ở trong tù cũng được. Và nếu mà mọi người trên thế giới biết cách ngồi như vậy thì thế giới này sẽ có an lạc, có hòa bình, có hạnh phúc rất nhiều. Chỉ cần ngồi thôi. Trong khi ngồi thì mình thật sự có mặt trong giây phút hiện tại, thật sự đã về, thật sự đã tới thì mới được.
Không có cái gì có thể kéo mình đi được nữa hết. Mình ngồi đó là mình ngồi đó. Không có cái ý tưởng, không có cái mơ ước, không có cái tính toán nào có thể kéo mình dậy được. Thì cái ngồi này nó được áp dụng, cái cách ngồi này nó được áp dụng vào tất cả mọi cái giây phút ở trong đời sống hàng ngày. Cái thiền đường nước Tịnh ở trên sông Thượng, trước đó nó chỉ bằng một nửa thôi. Là mình tưởng là khi mà làm như vậy thì nó dư sức để cho mọi người ngồi thiền, ai về thiếu chỗ quá, thành ra phải làm rộng ra. Bây giờ thiền đường nước Tịnh nó rộng bằng 2 thiền đường trước. Và trong cái thời gian mà các thầy, các sư chú với có sự cộng tác các sư cô xây dựng thiền đường đó, thì mình không có thiền đường ngồi. Mỗi khi có pháp thoại sông Thượng là mình phải ngồi giữa gió xuân ở ngoài. Quý vị có nhớ những cái buổi pháp thoại ở ngoài đó không? Luôn luôn thầy mặc áo overcoat để nói pháp thoại. Cái lần đầu tiên mình được vô ngồi trong thiền đường đó, hạnh phúc vô cùng. Mà không những ngồi, mà vô lót cái sàn cũng hạnh phúc vô cùng. Rồi sơn cũng hạnh phúc vô cùng. Tưởng tượng mình có đất để làm thiền đường, mình không có giấy phép để làm thiền đường, mình không có gỗ, mình không có đinh, mình không có những dụng cụ để làm thiền đường. Thì bây giờ mình có giấy phép, có đất, có gỗ, có người cho tiền mua gỗ. Vì vậy cho nên trong khi mà dựng thiền đường hạnh phúc lắm, chứ không phải là dựng xong thiền đường vô đó ngồi mới hạnh phúc. Trong khi xây từng viên gạch, đóng từ miếng gỗ, mình có thể có hạnh phúc được. Chứ không hẳn là làm xong thiền đường rồi vô đó ngồi mới hạnh phúc. Thì trong đời sống người tu là vậy. Nấu cơm, quét nhà, chưa cầu tiêu, đều có hạnh phúc hết. Mình thường có người nghĩ chưa cầu tiêu đâu có gì mà hạnh phúc. Ví dụ mình không có cầu tiêu, quý vị nên nhớ là hồi thầy làm Sa Di là trong chùa không có cầu tiêu. Có tin được hay không? Một cái chùa mà gần cả 100 thầy ở mà không có cầu tiêu, vậy mà người ta vẫn sống được. Làm thế nào để sống được nếu không có cầu tiêu? Và xung quanh chùa nó có những cái đồi hoang, và khi mình đi cầu á, hoặc là đi tiểu thì lên trên đồi thôi. Mình làm giống những sinh vật khác của trái đất, mình làm giống con thỏ hay con nai, không có cái gì là lạ lùng hết. Và chính thầy đã làm như vậy. Hồi làm Sa Di á, thầy đâu có cầu tiêu. Hồi đó chùa Tổ không có nước máy, không có điện, không có cầu tiêu. Mà chính thầy đã sống trong hoàn cảnh đó, nhưng mà hạnh phúc vô cùng. Bây giờ quý vị có thể có hạnh phúc trong cái hoàn cảnh đó không? Hồi đó muốn đi cầu á thì phải lên trên đồi, trên núi đó. Và đừng có hy vọng là có toilet paper, không có đâu, không có những cái cuộn tròn như vậy đâu, không có. Mình lấy những cái lá chuối khô hoặc là những cái lá ở trên đồi á, mình lau. Rồi trên đường về mình ghé
ghé suối. Sự ngật tựu thủy, tức là đi cầu xong rồi tới rửa. Sự ngật tựu thủy, nói văn chương như vậy đó. Làm cái việc đó xong rồi thì tới nước. Sự ngật là việc xong, tựu thủy là tới nước. Nói rất là văn chương. Thì các thầy, các đệ tử đều phải như vậy. Mỗi khi đi cầu là phải lên đồi, tìm một cái chỗ nào vắng một mình ngồi xuống. Và con trai cũng vậy, khi đi tiểu phải ngồi xuống, chứ không có đứng mà tè như bây giờ. Các thầy, các sư chú mỗi khi đi tiểu đều ngồi xuống như là các bà bây giờ. Đó là cái cách của Ấn Độ ngày xưa. Cái hồi thầy còn bé, chưa đi xuất gia, trong nhà cũng không có cầu tiêu. Ở Việt Nam không, hồi đó chưa có nhà nào có cầu tiêu, chỉ trừ những người theo Tây Phương mà đã giàu. Thành cả gia đình đó, mỗi ngày mỗi người phải đi ra ruộng hay là đi ra đồi, đi cầu về tốn vào khoảng 40 phút. Thì mỗi ngày đi một lần thôi, và mình có thể rủ 2-3 người cùng đi một lần. Mỗi ngày thế nào cũng phải đi một lần, mà chỉ một lần là đủ thôi. Và nó đúng giờ lắm, rất là hay. Bây giờ mình có thể đi nhiều lần. Hồi đó dân số Việt Nam chưa tới 30 triệu, mới có 25 triệu à. Và bây giờ tới gần 90 triệu rồi. Và miền Nam á, cũng có cầu tiêu, người ta cũng ra ruộng, ra ở ngoài ruộng mà ngồi, và nhớ làm cho tốt ruộng thêm chứ có gì đâu. Và có những cái ao làm cầu tiêu, những cái hồ làm cầu tiêu, rồi làm một cái cầu ở trên đó, mình đi cầu xuống đó, vì dưới đó có những con cá tra rồi, nó ăn rồi nó rất là thích ăn. Ở trong nhà không có cầu tiêu. Mà cái đó mới có 70 năm, chứ có nhiều đâu, có lâu đâu. Bây giờ ở miền quê cũng có những cái vùng có nhiều nhà không có cầu tiêu. Năm 1964, 60 và khoảng 60 ấy, thì thầy có thành lập một cái trường xã hội, gọi là trường thanh niên phụng sự xã hội. Và trong đó mình học cách đi về để phục vụ dân quê đó. Thì những cái tác viên xã hội, những cái social worker của mình đó, có thể là các sư cô, sư chú hay là thanh niên, thiếu nữ. Và phải học để về vào làng á, thì có thể giúp cho họ làm 4 chuyện. Thứ nhất á, là giáo dục. Thứ hai là kinh tế. Thứ ba là y tế. Thứ tư là tổ chức. Về giáo dục á, thì mình làm thế nào để có một cái trường để cho con nít có chỗ học. Một cái trường bằng lá dừa hay là lá chanh thôi. Thì về mình làm sao mình dễ thương với các bác, các chú ở trong làng. Rồi họ thương mình, rồi mình xin họ mỗi người cho vài cây tre, cho vài tàu lá dừa, rồi mình cùng với các em mình lập thành một cái máy tranh, mình dạy con nít học. Thì người thanh niên phụng sự xã hội không có tiền, nhưng mà có cái tài, có cái cách. Thành đi về ban đầu chơi với mấy em, dạy cho nó 2-3 chữ. Rồi trời mưa xin vô tá túc ở trong nhà một bác, một chú nào đó. Rồi sau đó một vài tuần thì người ta thương. Và vì vậy cho nên là nói thôi vô trong này học đi. Rồi từ từ xin cất một cái trường. Cái đó gọi là giáo dục. Và có nhiều em không có khai sinh. Thành ra không có đi học trường được. Và vì vậy cho nên các tác viên xã hội thỉnh thoảng mới mời các sinh viên trường luật về
với là một số các vị thẩm phán về, mời một vị thẩm phán về và thiết lập một cái tòa án tại thôn quê để làm giấy thế vì khai sinh cho các em, đóng dấu ngay tại chỗ, và các em có cái giấy khai sinh để có thể ghi tên vào một trường học. Làm những cái chuyện đó, tác viên xã hội, các cô các chú của mình ngày xưa làm như vậy đó. Thì ngày xưa có những sư anh sư chị, sư anh như là Nhất Trí đó là giỏi cái chuyện đó lắm. Còn về y tế thì mình phải làm thế nào để mà giúp cho dân quê để khỏi bị đau mắt, rồi khỏi bị ỉa cháy, rồi có những cái bệnh như vậy đó. Và mình lập một cái bệnh xá nhỏ nhỏ, rồi trong đó có những cái thuốc men thường mình xin hay là mua. Rồi lâu lâu có một sinh viên y khoa về coi mạch rồi giúp cho dân làng. Và trong những cái chương trình về y tế thì mình có thiết lập cái gọi là cầu tiêu vệ sinh. Mình học được cái cách sử dụng một ít vôi và ít cát xi măng rồi làm ra cái cầu tiêu. Và trong xóm mình làm được mấy cái cầu tiêu. Và nếu mà những cái nhà đó, những gia đình họ chịu, mình có thể dạy cho họ cách làm một cầu tiêu vệ sinh. Đi xong thì xối nước nó đi vô được. Tại vì làm cầu tiêu vệ sinh như vậy á, nó tránh cho dân quê nhiều cái bệnh. Tại vì nó truyền nhiễm đó. Nếu mà mình đi cầu, mà nếu mà mình trong phân của mình nó có vi khuẩn đó, rồi nó chảy vào nước rồi nó nhiễm. Vì vậy cho nên cầu tiêu vệ sinh là một cái sự thực tập của tác viên xã hội ngày xưa. Thì các tác viên xã hội của mình, dầu là xuất gia hay tại gia, đều biết cách làm như vậy hết. Về quê rồi cộng tác với dân quê làm ra những cái cầu tiêu vệ sinh như vậy, đào hố. Và về kinh tế thì dạy cho họ cái cách ủ phân, làm phân xanh, bón ruộng, làm thế nào chăm sóc gà, vịt, trâu bò để cho nên đừng có bệnh. Mấy cái đó mình học ở trong trường hết. Và thầy phải đi nghiên cứu những cái đó ở nhiều nước. Rồi thầy về thầy tổ chức cái trường thanh niên của xã hội đó. Nó sau này cái trường đó nó thuộc một phân khoa của trường Đại học Vận Hành ở Việt Nam. Thì nói như vậy để đi trở lại là ngày xưa không có cầu tiêu. Và ví dụ như mình có cái cầu tiêu ở trong nhà là hạnh phúc rất lớn. Vì vậy cho nên vô mà có cái cầu tiêu để chùi cầu tiêu là hạnh phúc rồi. Chứ không phải chùi cầu tiêu là một cái dirty work. Có cầu tiêu mà chùi là sướng rồi. Nói tóm lại cái sự thực tập của mình á, là làm gì cũng phải có hạnh phúc hết. Trong khi nấu cơm cũng phải có hạnh phúc. Và tại mình có cái bếp này, mình có thức ăn này, mình có gạo này. Và nấu cơm là một cái hạnh phúc. Thì quét nhà cũng là hạnh phúc, chùi cầu tiêu là hạnh phúc. Và đời sống của người tu là phải như vậy. Phải có hạnh phúc trong mỗi giây phút. Mà nếu làm được như vậy thì mình đâu có cần đi tìm cái gì nữa đâu. Hạnh phúc nó có ngay trong giây phút hiện tại. Trước hết là có hạnh phúc trong khi ngồi, rồi có hạnh phúc trong khi đi, có hạnh phúc trong khi nằm, có hạnh phúc trong khi ăn cơm, có hạnh phúc trong khi quét dọn, có hạnh phúc trong khi nấu cơm, có hạnh phúc trong khi giúp những người khác. Và mình có tự do. Nếu mà mình có vợ con đùm đề phải lo thì không có thì giờ để có thể giúp người. Vì vậy cho nên người xuất gia thì có nhiều thì giờ, có nhiều tự do để giúp người hơn. Cho nên mình rất là trân quý cái tự do của mình. Khi mình đi xuất gia thì mình có cơ hội được ngồi nhiều hơn, được đi nhiều hơn, ít lo lắng hơn, giúp đỡ được nhiều người hơn. Cho nên phải trân quý mỗi giây phút của đời sống của mình. Chết rồi, bữa nay quên học kinh rồi. Nó phải học kinh là chừng vài chục phút ha.